rất là đẹp mắt nha mọi người. Mỹ điệu trong cái ly soda Thăng Long này của chúng ta sẽ gồm có là siro curacao nha mọi người. Thăng Long. Đầu tiên mọi người sẽ pha cho mình đó chính là 10 ml siro curacao cùng với cả 10 ml nước lọc nhé. Sẽ là 20 ml. Tiếp theo là 10 ml nước lọc nữa này. Sau đó mọi người sẽ khuấy đều lên cho mình nha. Mọi người đổ xuống đáy cốc cho mình. Mọi người cho mình đá lên 2/3 cốc nha. Rồi. Tiếp theo mọi người sẽ cắt cho mình đó chính là một lát chanh vàng. Ở chỗ mình thì không có chanh vàng thì mình có thể sử dụng là cam vàng nhé mọi người nhé. Mình sẽ cắt một lát cam vàng. Dùng cam vàng thì nó rất là thơm nha mọi người. Mọi người để cho mình, để nghiêng như này cho mình. Rồi, mọi người sẽ thái Thăng Long hạt lựu rồi thì cho lên đây nhé mọi người, cho lên cái bát cam này nhé. Đây mình sẽ thái khoảng một miếng Thăng Long thái hạt lựu là được nhé mọi người. Mọi người đổ soda đầy cốc cho mình nhé. Mình sẽ trang trí một lon. Vậy là mình đã hoàn thành xong một ly soda Thăng Long. Màu rất là đẹp đúng không ạ? Rồi. Ok thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Mình sẽ hướng dẫn tiếp những món soda rất là ngon, đẹp mắt gửi đến các bạn. Thì mọi người nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.